suốt luôn. Lý nhỉ. Xu lý. Chưa chết, bay bay rồi. Hình như suốt còn vay nên là gì đấy. Sao lại chưa dậy mình đi? Chết nhá, chết luôn rồi, không chạy rồi. Còn mọi người đây xem phải có cần ra không? Phải luôn nhé, tiếp ra ngoài luôn này. Ra ngoài cùng nhá. Đây là mình. Mình nghĩ chắc chỗ này phải lộn trước. Chắc chết rồi.